Cảnh quay ma quái giữa ban ngày này hiện vẫn đang lan truyền trên các trang mạng, đặc biệt trên nền tảng TikTok. Nó đã nhận về 50.000 lượt xem và tương tác. Người chia sẻ cảnh quay cho biết, vào một ngày mùa đông, khi bên ngoài tuyết bắt đầu phủ trắng cây cối và lối đi, tạo ra một khung cảnh vừa ảm đạm vừa thơ mộng, nên anh ta đã dùng điện thoại cá nhân quay lại cảnh vật xung quanh. Nhưng thật không thể ngờ, khi đó lại xuất hiện một thứ gì đó rất lạ. Vô tình, anh ta đã bị thu hút bởi những điều kỳ dị sau đây. Đầu tiên là những dấu vết in trên tuyết này. Người đàn ông nói khi vừa nhìn thấy nó xuất hiện trên lớp tuyết dày, anh không nghĩ đó là dấu chân của một người, vì trước mặt anh khi đó làm gì có ai. Cho đến khi anh đến gần và nhìn kỹ hơn, rất rõ lộ ra trên nền tuyết trắng là những dấu chân trần của một người. Điều đó thật lạ. Nhưng lạ nhất là khoảnh khắc này, khi người đàn ông lần theo những bước chân quái dị kia, anh ta đã nhìn thấy điều này. Một bóng trắng vừa xuất hiện và biến mất gần cái xích đu kia. Rồi thì... khi bóng trắng vừa tan biến, lập tức cái xích đu đong đưa, như thể chính cái bóng đã ngồi lên và đong đưa cái xích đu như vậy. Vì đoán như thế nên người đàn ông đã lấy hết sức can đảm, đến gần đưa tay ra, như muốn tìm hiểu xem có thật sự đang có ai đó ngồi trên ghế hay không. Và không lâu sau đó anh ấy đã có câu trả lời. Bạn cũng thấy mà đúng không? Khi người đàn ông đưa tay mình qua bên phải thì giống như anh ta đã chạm trúng phải ai đó. Hiện tại cảnh quay đáng sợ này vẫn đang được mọi người bàn tán rất nhiều. Nếu bạn muốn xem cảnh quay gốc, bạn có thể tìm đến trang TikTok How Bizarre để xem và cùng bình luận với họ nha. Cảnh quay quái dị sau đây đến từ Brazil, và theo như nguồn thông tin đi kèm, sự việc kỳ lạ xảy ra bên trong một siêu thị cũ ở Brazil. Người dân sống gần siêu thị cho biết dù ngày hay đêm thì họ cũng thường xuyên nhìn thấy những hình thù kỳ lạ di chuyển qua lại sau lớp cửa kính với một vận tốc đáng kinh ngạc như thế, khiến cả khu phố vô cùng sợ hãi. Người ta đã đưa ra những lời giải thích rùng rợn về nguồn gốc của những bóng đen kỳ lạ kia. Họ cho biết khi xưa siêu thị được xây dựng trên một nghĩa trang cũ của người bản địa, nhưng theo năm tháng, một số ngôi mộ bị thất lạc không thể tìm thấy, và dần dần họ cũng không còn nhớ vị trí chính xác của những ngôi mộ không được đánh dấu đó. Họ đoán rất có thể sự hiện ra và di chuyển sau lớp cửa kính kia là một dấu hiệu của người đã khuất. Ban đầu những suy nghĩ về thực thể đen tối không được nhắc đến. Họ chỉ nghĩ rằng bên trong siêu thị đang có trộm đột nhập. Nhưng sau nhiều ngày theo dõi và kiểm tra, họ xác nhận bên trong siêu thị không có điều gì bất thường xảy ra. Giống như những dáng người di chuyển bí ẩn này chỉ được nhìn thấy sau lớp cửa kính mà thôi.
một người đàn ông có tên là Valenti hiện đang công tác tại một bệnh viện ở Mexico. Anh cho biết mình là một y tá và đã làm việc đủ lâu để nhận ra nhiều điều siêu nhiên huyền bí xảy ra rất nhiều ở đây. Nào là những cánh cửa tự đóng mở, nhiều tiếng động lạ được nghe thấy, và thậm chí đáng sợ hơn khi nhiều y tá khác đã nhìn thấy những bóng đèn quái dị di chuyển dọc theo những hành lang tối. Bên cạnh đó còn rất nhiều những trải nghiệm không thể giải thích khác xảy ra hầu như mỗi đêm, nhất là khi họ ở một mình bên trong bệnh viện này. Một đêm khuya, khi đang trong ca trực, một nữ nhân viên an ninh đã nhìn thấy và dùng điện thoại quay lại tất cả. Cảnh quay kỳ lạ này được gửi đến cho Valenti. Người nữ nhân viên đã nói với anh ta rằng khi cô đi đến khu nghỉ ngơi của các y tá, bên trong phòng lại vang ra những tiếng gõ kỳ lạ, nghe rất rõ. Ban đầu cô nghĩ mình nghe nhầm, nhưng bất cứ khi nào cô quay lưng đi, những tiếng gõ kia lại vang ra bên trong căn phòng bị khóa kín đó. Không thể giải thích những gì đang xảy ra, người nữ nhân viên chỉ biết lặng lẽ rời đi và mặc kệ những tiếng gõ ma quái kia. Valenti và các đồng nghiệp tin rằng những sự kiện dị thường kia được tạo ra bởi các linh hồn của những người đã mất bên trong bệnh viện này. Một cô gái có tên là Rose đã có chia sẻ một câu chuyện buồn rằng người chú của cô đã tự kết liễu đời mình mới đây thôi. Và sau khi nhận được hung tin, Rose đã vô cùng đau buồn nên cô đã có gọi video cho chồng mình để tâm sự. Nhưng trong lúc cả hai đang trò chuyện, điều quái dị này đã xảy ra với Rose. Không rõ nguyên nhân vì sao búi tóc phía sau của cô ấy đột nhiên nhô lên cao một cách khó hiểu như vậy. Khi sự kiện quái gở xảy ra, những biểu cảm của Rose đã cho thấy cô cũng cảm nhận được đang có ai đó ở phía sau và tác động vào tóc mình, nên lập tức cô quay đầu về phía sau như muốn bắt quả tang ai đang nghịch tóc mình, nhưng rõ ràng không có ai ở đó cả. Ngay cả người chồng Rose cũng đã sốc khi vô tình nhìn thấy khoảnh khắc kỳ lạ đó. Cả hai vợ chồng cô không biết phải giải thích như thế nào về cái hiện tượng bí ẩn đó, nên họ đã chia sẻ cảnh quay này lên trang cá nhân và có đưa ra một câu hỏi gợi ý liệu đó có phải là sự tác động của người chú đã mất của họ không? Bạn nghĩ sao về cảnh quay vô tình này?